Nào cũng đéo thua kém thằng nào cả. Đéo thua kém thằng nào. Cày cũng từ sáng đến tối. Thế mà đéo thấy tiền đâu cả. Đéo biết tiền đi đâu hết luôn. Quanh đi quẩn lại vẫn lại là một từ nháp. Năm nay lại nháp. Năm nay lại nháp. Đéo hiểu luôn. Đéo hiểu luôn.